Xin chào mọi người, trước đây mình đã lên một short về việc đừng nên quá hy vọng vào hai movie của King Arthur sắp tới. Tuy nhiên khi mình đi xem về thì thật sự đây là một trải nghiệm cực kỳ thú vị và chắc chắn rằng cái video cũ của mình thật sự là nên ném vào xô rác. Vậy cảm nhận của mình có thật sự là đúng hay không? Xin mời mọi người cùng trải nghiệm. Trước tiên mình cũng nên nói luôn là dù mình đã cố gắng tiết chế nhất có thể nhưng vẫn sẽ có một số chi tiết mình nhắc đến trong video là spoiler, nên nếu ai không muốn bị spoiler trước nội dung thì hãy tạm dừng và bấm nút back để quay lại. Còn nếu bạn không quan tâm đến những điều đó thì xin mời chúng ta cùng bắt đầu. Đầu tiên là King Arthur vs Don Brother. Thì mình đã cố gắng bỏ não ra ngoài trước khi vào xem movie rồi, nhưng thực sự là nó vượt quá sức tưởng tượng của mình. Thậm chí nó còn khủng khiếp hơn cả cái lần mình đi xem movie của chính Don Brother nữa. Mọi thứ diễn ra quá nhanh và mình gần như là não mình không thể bắt kịp được những cái chi tiết ở trong movie được. Nó hoàn toàn lạc lõng, hay nói thế nào nhỉ, nó rất là vớ vẩn, nhưng mà những cái chi tiết vớ vẩn đấy khi lắp lại với nhau thì lại thành một câu chuyện cực kỳ hài hước và thú vị. Tất nhiên không chỉ có chất Don Brother mà chất King Arthur cũng có, mặc dù nó cực kỳ ít, chỉ ở một số phút ở cuối phim thôi. Tuy nhiên đây vẫn là một trải nghiệm cực kỳ thú vị, và đặc biệt là nó cực kỳ Don Brother, nên mọi người hãy cố gắng bỏ não ra ngoài, hoặc nếu có thể thì ném luôn đi cũng được. Trái ngược với movie của Don Brother, movie với Kyoryuger thật sự là một cái gì đó cực kỳ khác biệt. Đầu tiên là về kịch bản. Đây là movie được liên kết trực tiếp với hai tập phim đã ra mắt trước đó ở trong King Arthur, cho nên phần nội dung của movie này là cực kỳ chắc chắn, và có thể nói nếu tính cả hai tập phim kia thì đây là một movie hoàn chỉnh, theo đúng tiêu chuẩn của một movie hợp tác của hai bộ Sentai. Thêm nữa, việc có thể mời được gần như toàn bộ dàn nhân vật chính của Kyoryuger trở lại trong movie này là một nỗ lực cố gắng cực kỳ lớn của cả bên thuê và bên diễn viên, vì như mọi người cũng đã biết, dàn diễn viên của Kyoryuger có khá nhiều người nổi tiếng, và việc có thể dành ra 1 đến 2 ngày quay trong cùng một thời điểm là cực kỳ hiếm và gần như không thể, kể cả với những đơn vị có tiềm lực phát triển lớn. Vì thế đây chính xác là điểm ăn tiền của movie lần này. Bên cạnh phần nội dung, ngoài ra phần chiến đấu cũng cực kỳ được trau chuốt và thể hiện rõ thế lực trong từng đòn đánh cũng như quy mô của các diễn trong movie. Khi xem movie, các bạn có thể nhìn thấy rõ là ở ngoại cảnh có những khoảng tuyết có độ tan không đều, có lúc nó sẽ bao phủ gần như toàn bộ phần ngoại cảnh, nhưng cũng có lúc nó sẽ chỉ có một khoảng nhỏ. Điều này chứng tỏ là phân cảnh chiến đấu trong movie với Kyoryuger đã được quay trong một khoảng thời gian khá là dài, và những phân cảnh đó đã phải quay đi quay lại khá là nhiều lần. Dù sao, đây cũng là một movie với một bộ Sentai đã ra mắt cách đây 10 năm, nên chúng ta không thể đòi hỏi họ vẫn có thể diễn như 10 năm trước được. Đặc biệt là vai diễn của nhân vật Kyoryuger, thật sự phần diễn xuất của ông là đáng trân trọng và cực kỳ nể phục, vì vai diễn lần này của ông hoàn toàn không phù hợp với bề ngoài cũng như là tuổi tác của ông ấy tí nào. Cộng một respect, và tất nhiên là cộng một lý do các bạn nên xem movie này. Về cảm nhận chung khi xem hết phút yếu, có cảm giác như phần phim của Don Brother đã bị rút ngắn lại để dành thời lượng cho phần phim của Kyoryuger, hoặc có thể là do cảm giác của mình, vì phần của Don Brother nó khá là ngắn, nó không kiểu bị dàn trải hay chậm chạp gì cả. Mọi thứ diễn ra trong phần phim Don Brother diễn ra rất nhanh và hoàn toàn không có khoảng nghỉ, hoặc đúng là bên Don Brother đã bị rút ngắn chỉ còn khoảng tầm 15 đến tối đa là 20 phút trong tổng số là thời lượng là 80 phút phim. Điều này thì cũng hợp lý, nó sẽ giúp cho phần phim của Kyoryuger có khoảng thời gian dài hơn, mặc dù trong phần của Kyoryuger vẫn có nhiều cảnh bị cắt xén và bị lược bỏ khá đáng tiếc. Dù sao, nếu bạn là fan của một trong 3 bộ Don Brother, King Arthur hoặc Kyoryuger thì đây chắc chắn là suất chiếu các bạn nên xem nếu đang ở Nhật, hoặc cố gắng chờ thêm 1 tháng nữa để xem trên TTFC. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.